Chào các bạn nhé, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình này. Hôm nay mình sẽ bắt đầu làm một chiếc xe 3 bánh này, chạy máy xăng. Bây giờ giới thiệu với các bạn, đây là một số phụ kiện của mình thêm. Đây là cái khớp các đăng này. Khớp các đăng này thì mình sẽ gắn ở đây. Còn đây là 4 cái chân máy này. Còn đây là ống bô mềm nhé, bố tai. Đây là cầu dài rộng 80 phân nhé, 80 cm. Đấy, lắp bánh nó sẽ lên là 90. Thì mình sẽ làm cái xe này phía sau rộng 90. Tiếp theo thì đây sẽ là bộ bánh mà mình sử dụng cho chiếc xe này. Đấy, đây là 2 quả bánh. Đấy, hai chiếc bánh xe. Giảm sóc này mình sẽ gắn ở này, sẽ là 2 cái mặt vích này và cái quang cho nhíp. Đã điều chỉnh nó sao cho cân đối với chiếc xe. Vậy ok rồi. Xem cái động cơ của nó nhé. Thì đây là con động cơ xe máy này. Đấy. Các bạn xem nhé. Thì đây sẽ là bộ số đảo chiều sẽ bằng cái cần số này. Còn cái cần số này sẽ có chức năng là để gọi là số khỏe đấy. Đây là số nhanh chậm này. Còn đây là cần số tiến lùi này. Còn đây là cần số của số xe máy nhé, của động cơ xe máy này. Xe máy.
Đấy, các bạn cùng xem em nó biểu diễn vào vòng nhá. Đấy, bây giờ mình sẽ đẩy xe này vào. Và để nối được cái trục các đăng từ đây này xuống dưới đây này thì mình sẽ cần phải có một số các cái khớp các đăng như thế này này. Đây là cái đuôi chuột để gắn ở đây này. Đó, cái này thụt thỏ.
Đây nhá, và sau khi mình đã gắn xong con máy này, hàn trục các đăng này, đấy, và đấu bộ dây điện nhé. Đấy, đây là con động cơ gắn trên bệ chống rung này, bình ắc quy đề này, và hệ cái phần dây điện nhé. Đây là bộ số đây, trục các đăng mình vừa mới hàn xong này. Đấy, giờ mình sẽ test nổ thử nhá.
Phanh ở bên tay phải.